Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Cuộc tuyển chọn thành viên của Sama đoàn đã diễn ra nhiều ngày, các thành viên đã vượt qua vòng loại, tiến vào top 60, ai cũng đều ưu tú. Để có mặt trong danh sách 16 cường thì tuyệt đối không thể xem thử sức mạnh của bất kỳ ai. Cứ xem Long Hạo Thần và Vương Nguyên Nguyên đối chiến mới thấy cuộc tuyển chọn này khốc liệt đến nhường nào. Vậy khi tiến vào vòng chung kết, ai sẽ là cái tên đứng đầu trong cuộc thi này? Thải Nhi, Long Hạo Thần, Dương Văn Chiêu hay là một cái tên nào khác? Trong video này, hãy cùng mình tìm hiểu nha! Vòng chung kết với 16 thành viên cũng diễn ra tương tự như các vòng trước. Bằng cách bốc thăm nguyên bản, các tuyển thủ đều có thể biết được đối thủ của mình thông qua màu sắc trên trái cầu lấy được. Đây là việc hết sức công bằng. Tiến vào vòng đấu này, kỵ sĩ Thánh Điện có tới 5 người. Đây là sự kiện trước nay chưa từng có. Là phó địa chủ kỵ sĩ Thánh Điện, đồng thời là người chủ trì vòng thi này, Hàn Khiếm không tránh khỏi mừng rỡ. Thế nhưng, sau khi bốc thăm, sắc mặt ông lập tức biến đổi, khiến các vị địa chủ khác vui ra mặt như mở cờ trong bụng. Nam thí sinh kỵ sĩ Thánh Điện thế nhưng ghép thành hai đôi. Chính là nói, mặc kệ kết quả thi đấu ra sao, kỵ sĩ Thánh Điện tối đa chỉ có thể 3 người tiến vào bắt cường. Hai kỵ sĩ cấp 5 xa lạ trúng thành một cặp, mà đôi khác chính là chị em Long Hạo Thần và Lý Hinh. Trừ bỏ kỵ sĩ Thánh Điện, lần này thi đấu tuyển chọn nổi bật nhất chính là linh hồn Thánh Điện. Ngoại trừ Trần Anh Nhi không biết chính mình sẽ triệu hoán ra cái gì, nhưng có thể sử dụng sinh linh môn. Còn có 3 vị triệu hoán sư ưu tú nằm trong 16 cường, trong đó có 2 người đều là cấp 4. Sau khi bốc thăm xong, tổ thứ nhất tiến vào thi đấu. Đối thủ của Dương Văn Chiêu là một nữ triệu hoán sư hệ thực vật cấp 4 tên Hiểu Mạc. Sau một hồi phân tranh khốc liệt, hắn xuất sắc có tên trong top 8. Trận tiếp theo chính là hai chị em Lý Hinh, Long Hạo Thần. Không cần đánh, vừa vào sân, Lý Hinh liền hướng trọng tài bày tỏ nhận thua. Thật vậy, nàng tiến vào top 16 một phần là may mắn bởi Thải Nhi đã nhường nàng. Hơn nữa, Lý Hinh là kỵ sĩ cấp 4, để thắng được Long Hạo Thần cấp 5 không phải là chuyện dễ dàng. Đối với việc Lý Hinh nhận thua, Hàn Khiếm ngồi ở trên khán đài khá là hài lòng. Ít ra, cô không tiêu hao sức lực của Long Hạo Thần. Những trận sau y như cũ, mỗi ngày tiến hành, nếu ở ngày trước tiêu hao quá nhiều thì sẽ ảnh hưởng đến trận đấu hôm sau. Trận đấu thứ 3 là của Thiết Khách Thải Nhi đối chiến linh hồn Thánh Địa Phương Trúc. Đối với một đại triệu hoán sư cấp 4 mà nói, lúc này có thể vượt cấp triệu hoán ra ma thú cấp 6 đã là coi như vô cùng ưu tú rồi. Thế nhưng, bằng tốc độ, lực công kích, còn có sắc khí âm lãnh sắc bén của mình, Thải Nhi không tốn nhiều thời gian đã chiến thắng đối thủ này. Những trận sau đó diễn ra vô cùng suôn sẻ. Tuy nói kỵ sĩ Thánh Điện rút thăm không tốt lắm, nhưng như cũ có 3 người vào được bắt cường. Thiết Khách Thánh Điện thì có 2 người, Ma Pháp Thánh Điện, Linh hồn Thánh Điện, Chiến sĩ Thánh Điện, mỗi thánh điện có 1 người. Hôm sau, vòng thi 8 chọn 4 diễn ra vô cùng căng thẳng. Người thắng sẽ có 75% cơ hội đạt được linh lô. Không cần nói, bất cứ một thí sinh nào đều sẽ hết sức ứng phó trong trận đấu này. Hình thức bốc thăm vẫn giữ nguyên không thay đổi. Sơ đồ trận bắt cường đã hiện ra, có người vui, có người buồn. Hoàng Nghị là bực mình nhất bởi vì đối thủ 8-4 của y chính là Thải Nhi. Mặc dù đã chuẩn bị tâm lý, nhưng đối diện người không có khả năng chiến thắng, Hoàng Nghị sau một hồi chật vật cũng nhận thua. Long Hạo Thần hôm nay phải đối đầu với linh hồn Thánh Điện Liêu Vũ cấp 5 không thú sư. Thật hiển nhiên, hắn phải vượt qua khó khăn không nhỏ mới có thể chiến thắng. Kỵ sĩ Thánh Điện lần nữa bày tỏ bản sắc xui xẻo, Dương Văn Chiêu và một kỵ sĩ cấp 5 khác rút chúng cùng một tổ. Rốt cuộc, đã không thể tránh cho kỵ sĩ đối đầu. Đoạt Ức là một kỵ sĩ cấp 5, nếu đồng quy vu tận, hắn vốn có thể cùng với Dương Văn Chiêu lưỡng bại câu thương, nhưng vì nghĩ cho kỵ sĩ Thánh Điện, hắn trực tiếp nhận thua, cũng là giúp cho Dương Văn Chiêu tiết kiệm linh lực. Cuối cùng, đương nhiên là một thiết khách cấp 4 bậc cao nhất của Thiết Khách Thánh Điện đối đầu với thăng cấp giả duy nhất của Chiến sĩ Thánh Điện. Kết quả, Mục Ninh của Thiết Khách Thánh Điện thắng. Thi đấu tiến hành đến tận đây, Lục Đại Thánh Điện chỉ còn lại người của kỵ sĩ Thánh Điện và Thiết Khách Thánh Điện. Nhìn qua tổng thể thực lực thì kỵ sĩ Thánh Điện nổi trội hơn, nhưng sự tồn tại của Thải Nhi khiến người ta không thể lường trước. Vòng bán kết là võ đài của kỵ sĩ và thiết khách. Dựa theo kết quả bốc thăm, Dương Văn Chiêu may mắn đối đầu Mục Ninh. Cuộc bán kết diễn ra hết sức khốc liệt. Tuy vậy, với sự ưu tú của mình, đồng thời sau khi bộc lộ ra sức mạnh chân thật, Dương Văn Chiêu đã giành chiến thắng. Tuy nhiên, điều Long Hạo Thần không muốn nhất đã xảy ra. Đối diện với Thải Nhi, hắn thật sự không biết phải làm thế nào. Vốn là không muốn tổn thương nàng, Long Hạo Thần định sẽ nhận thua, nhưng không ngờ Thải Nhi nhanh miệng hơn một chút, trực tiếp nhận thua trước, khiến cho tất cả mọi người đều thất kinh. Sau đó, Long Hạo Thần và Dương Văn Chiêu lần nữa gặp nhau tại vòng chung kết. Không thể nói Dương Văn Chiêu yếu, nhưng Long Hạo Thần bằng vào một tín niệm, vinh quang của ngươi cũng chính là vinh quang của ta mà Thải Nhi đã nói cho hắn, mà quyết tâm chiến đấu hết mình. Và không ngoài dự đoán, nhờ có sự hỗ trợ của Hạo Nguyệt và động lực to đùng là cái ôm của Thải Nhi, Long Hạo Thần đã xuất sắc giành chiến thắng trong cuộc.